các bạn chắc đã nghe đến từ cu ly với ý nghĩa là người lao động chân tay ở vài nơi nó còn được dùng với ý khinh miệt tuy nhiên cu ly cũng là tên của một loài linh trưởng nhỏ bé nhưng cũng rất dễ thương phân họ cu ly gồm nhiều loài nhưng chủ yếu sinh sống tại những rừng của ba nước đông dương cu ly đã tiến hóa và thích nghi với đời sống trên cây chúng là loài sống về đêm với đôi mắt to tròn giúp chúng dễ dàng tìm mồi khi trời tối thức ăn chính của chúng là côn trùng